Xin chào các bạn. Bạn đã từng nghe nói về một quốc gia có tới 75% diện tích là sa mạc, là vùng đất thánh địa đã xuất hiện trên rất nhiều bộ phim của Hollywood như Indiana Jones và Cuộc thập tự chinh cuối cùng, The Martian năm 2015, The Last Days on Mars năm 2013 hay Red Planet năm 2000. Quốc gia đó chính là Jordan, hay còn gọi là Vương quốc Hashemite Jordan, một đất nước Ả Rập tại Trung Đông. Từ lịch sử, vị trí địa lý cho tới cảnh quan ở đây đều chứa đựng rất nhiều điều thú vị. Thậm chí nó còn được mệnh danh là thiên đường của các nhà thám hiểm. Trước tiên, hãy cùng 5 phút thôi quay ngược lại lịch sử quốc gia này. Trong nhiều thế kỷ, khu vực tạo nên vương quốc Hashemite Jordan ngày nay là một phần của Greater Syria. Đó là một khu vực mà các nhà địa lý gọi là Transjordan, bao gồm cả bờ đông. Nó chiếm một diện tích khoảng 90.000 km². Năm 1921, tiểu vương quốc Transjordan nổi lên dưới sự cai trị của người Anh. Và vào năm 1946, quốc gia này giành được độc lập và được gọi là Vương quốc Transjordan. Trong cuộc chiến tranh năm 1948-1949 giữa Ả Rập và Israel, các lực lượng vũ trang Jordan và Iraq đã chiếm đóng bờ Tây, bao gồm cả thành cổ Jerusalem. Với diện tích khoảng 5.500 km², bờ Tây được sáp nhập vào năm 1951 và tên của vương quốc được đổi thành Vương quốc Hashemite Jordan. Cho đến chiến tranh 6 ngày năm 1967, bờ Tây đã bị Israel chiếm đóng và vẫn như vậy cho đến ngày nay. Sau một loạt nỗ lực thất bại trong việc khôi phục quyền kiểm soát của Jordan đối với bờ Tây, năm 1988, vua Hussein đã quyết định từ bỏ mọi yêu sách đối với bờ Tây và cắt đứt mọi quan hệ hành chính và pháp lý với nó. Như vậy, Jordan chính thức trở lại với kích thước ban đầu và có diện tích như ngày nay là 89.342 km², bằng khoảng 1/4 diện tích Việt Nam. Jordan có phía Bắc giáp với Syria, phía Đông giáp Iraq, phía Đông Nam và phía Nam giáp với Ả Rập Xê Út, phía Tây giáp bờ Tây của Palestine và Israel. Cửa ra biển duy nhất của Jordan là một dải rộng 8 km trên vịnh Aqaba ở cực Tây Nam của đất nước. Năm 1965, dải đất này được mở rộng về phía Nam khoảng 26 km nhờ một hiệp định đặc biệt nhằm sửa đổi biên giới với Vương quốc Ả Rập Xê Út. Phần lớn lãnh thổ Jordan là sa mạc khô cằn, chỉ có 11,98% diện tích là đất nông nghiệp, 2,68% là đất trồng trọt, 9,87% là đất được tưới tiêu, 1,1% là rừng. Còn lại là khoảng 75% là đất có khí hậu sa mạc, nhận được lượng mưa ít hơn 200 mm mỗi năm. Quốc gia này được chia thành 3 khu vực địa lý và khí hậu chính. Đầu tiên là thung lũng Jordan. Đây là khu vực màu mỡ nhất của đất nước, nằm trên dòng chảy của sông Jordan theo hướng từ Bắc xuống Nam, từ độ cao 1.500m ở cao nguyên Golan xuống khoảng 200m dưới mực nước biển ở hồ Tiberias và xuống khoảng 435m dưới mực nước biển ở khu vực biển chết. Đây cũng là điểm thấp nhất của đất nước. Bề mặt của biển chết cũng là điểm thấp nhất trên bề mặt trái đất. Do không có lối thoát ra biển nên sự bốc hơi mạnh đã làm cô đặc muối khoáng của nó và tạo ra dung dịch hypersaline. Điều này khiến cho hàm lượng muối ở biển chết cao hơn khoảng 8 lần so với các vùng biển khác trên thế giới. Tuy nhiên, nước biển chết chứa nhiều khoáng chất khác nhau đã được khoa học chứng minh là có thể giúp điều trị nhiều vấn đề về da. Hiện nay, mực nước vùng biển này tiếp tục giảm do sự suy giảm của nguồn cung nước từ các sông suối xung quanh. Khu vực kéo dài từ phía nam của biển chết đến cảng Aqaba trên vịnh Aqaba được gọi là Wadi Araba. Trong đó, khu vực ngay phía nam biển chết được gọi là Safigo. Vì những vùng đất này có đủ nước cho tưới tiêu, nên đất nơi đây khá màu mỡ, các loại cây trồng có múi và rau màu quy mô nhỏ rất phát triển. Ngoại trừ khu vực màu mỡ này, hầu hết Wadi Araba là một sa mạc đầy sỏi và cát. Thung lũng Jordan cũng cung cấp cho đất nước hầu hết các loại rau củ, thậm chí có dư thừa để xuất khẩu. Nó nổi tiếng với các loại trái cây có múi, chuối, dưa, cà tím và cà chua chất lượng cao. Mặc dù trong nhiều thế kỷ, cư dân duy nhất của thung lũng Jordan là nông dân địa phương và người Bedouin, nhưng kể từ thời Ottoman, thung lũng này đã là nơi nghỉ dưỡng mùa đông cho những người giàu có. Họ đã xây dựng trang trại và nhà nghỉ ở đó. Các khách sạn hiện đại và một trung tâm hội nghị khổng lồ được xây dựng trên bờ đông của biển chết. Và nhiều hội nghị lớn của quốc gia đã được tổ chức tại đây. Bất chấp cái nóng oi ả trong những tháng hè, thung lũng vẫn thu hút nhiều khách du lịch vào cả mùa hè và mùa đông.
Thứ hai là vùng cao nguyên Mountain High, kéo dài toàn bộ chiều dài của phần phía tây đất nước và là nơi có hầu hết các thành phố lớn của Jordan, bao gồm thành phố thủ đô Amman 1.291.000 người, Zarakwa 481.000 người và Abi 300.000 người. Đây cũng là 3 thành phố đông dân nhất cả nước. Những cao nguyên này chiếm phần lớn lãnh thổ Jordan, kéo dài từ bắc đến nam và được chia thành 3 phần. Sawa al-Udun, nghĩa là vùng đất canh tác của sông Jordan, nằm giữa hai nhánh của sông Jordan là Yarmouk ở phía bắc và Raqqa ở phía nam. Banga 2 nằm ở trung tâm, bao gồm thủ đô Amman. Khu vực này kéo dài từ sông Raqqa ở phía bắc đến một hẻm núi hẹp có tên là Wadi Muzi ở phía nam. Trên thực tế, sông Muzi là một con suối nhỏ đổ ra biển chết. Đây là vùng đất màu mỡ, dân cư đông đúc và rất phát triển. Đối với phần thứ 3 ở phía nam, được gọi là Bila Asarat, đây là khu vực núi cao với các dãy núi phía bắc có đỉnh cao nhất đạt 1.200m, trong khi ở phía nam có những ngọn núi cao tới 1.500m. Đây cũng là khu vực có đỉnh núi cao nhất Jordan là Jabal al-Damin, cao 1.854m so với mực nước biển. Khu vực này cũng có lâu đài Kerak nằm tại thành phố cùng tên, là một trong 3 lâu đài lớn nhất trong khu vực Greater Syria. 2 lâu đài còn lại ở Syria. Lâu đài là kết quả của cuộc chiếm đóng trong các cuộc thập tự chinh ở thời Trung Cổ. Khu vực thứ 3 là sa mạc phía đông, chiếm khoảng 3/4 lãnh thổ của Jordan và là phần mở rộng của sa mạc Syria. Vùng đất đầy cát và sỏi của nó kéo dài về phía đông đến biên giới Iraq, phía nam đến biên giới Ả Rập Xê Út và phía bắc tới biên giới Syria. Tại đây cũng có những thành phố quan trọng bao gồm Ma'an và Aqaba. Khu vực này chủ yếu là cao nguyên khô cằn, ngoại trừ Zarak, cách thủ đô Amman 60 km về phía đông và đông nam. Đây là ốc đảo duy nhất, nhưng hiện tại nó cũng đang dần trở nên khô cạn. Nhìn chung, khí hậu của Jordan là sự pha trộn giữa lưu vực Địa Trung Hải và khí hậu sa mạc khô cằn. Ở phía tây khu vực có độ cao lớn, khí hậu khá mát mẻ và ôn hòa. Tuy nhiên, phía đông là khu vực sa mạc, thời tiết trở nên nóng hơn vào ban ngày và lạnh hơn vào ban đêm. Quốc gia này có mùa hè dài, nóng và khô, thường kéo dài từ tháng 5 đến tháng 11. Nhiệt độ ban ngày trung bình vào khoảng 33 độ C, nhưng đôi khi có thể vượt qua 40 độ C. Vào mùa đông lạnh giá, từ tháng 12 đến tháng 2 năm sau, nhiệt độ trung bình vào ban ngày là 13 độ C, nhưng nó thường giảm xuống 0 độ C vào ban đêm, thậm chí là thấp hơn, hình thành băng giá và tuyết rơi. Lượng mưa tại đây cũng thay đổi tùy theo khu vực. Chúng chỉ rơi trong những tháng mùa đông và hầu như không đủ để đáp ứng nhu cầu của đất nước. Ở bờ đông, khu vực sa mạc, lượng mưa hàng năm thường ít hơn 120 mm, trong khi lượng mưa tăng lên ở các độ cao lớn hơn, đạt 500 mm ở phía bắc và 300 mm ở phía nam. Dù là một quốc gia nằm tại bán đảo Ả Rập, nhưng Jordan thường được coi là một quốc gia nghèo tài nguyên. Tuy nhiên, họ cũng có lượng lớn phốt phat, uranium và đá phiến dầu. Các mỏ phốt phat ở phía nam quốc gia khiến Jordan trở thành nhà sản xuất và xuất khẩu phốt phat lớn thứ 3 thế giới, ước tính trữ lượng khoảng 1,5 tỷ tấn. Phốt phat được vận chuyển bằng đường sắt từ các mỏ đến cảng Aqaba, nơi nó được vận chuyển ra nước ngoài. Trữ lượng uranium của Jordan cũng rất đáng kể, chiếm 2% tổng trữ lượng của thế giới. Người ta ước tính rằng Jordan có thể khai thác 80.000 tấn uranium từ cọng uranium và trữ lượng phốt phat của quốc gia này cũng chứa khoảng 100.000 tấn uranium. Mặc dù trữ lượng dầu thô của Jordan là phi thương mại, nhưng Jordan là quốc gia có trữ lượng dầu đá phiến lớn nhất thế giới. Trữ lượng dầu đá phiến đã được chứng minh ở Jordan là hơn 4 tỷ tấn dầu, tương đương với 28 tỷ thùng. Tuy nhiên, theo một nghiên cứu của Cơ quan Năng lượng Hoa Kỳ, trữ lượng dầu đá phiến của quốc gia này có thể lên tới 69 tỷ thùng. Là một quốc gia gần như toàn bộ đều là sa mạc, không có tài nguyên dầu mỏ như các quốc gia Ả Rập khác, dân số cũng chỉ khoảng 10.209.000 người, bao gồm cả những người tị nạn trong nội truyến Syria. Nhưng cơ sở hạ tầng tại Jordan được xây dựng khá tốt và có khá nhiều di sản văn hóa, cho nên du lịch đã trở thành một trong những yếu tố và nguồn thu nhập quan trọng nhất của quốc gia. Điều này khiến ngành dịch vụ chiếm tới 67% tổng GDP của đất nước. Theo số liệu thống kê của Quỹ tiền tệ quốc tế,
năm 2020, GDP của quốc gia này là 43,48 tỷ đô la Mỹ. Theo đó, GDP bình quân đầu người là 4.259 đô la Mỹ, trong khi con số này ở Việt Nam là 3.499 đô la Mỹ. Nếu tính theo sức mua tương đương thì GDP bình quân đầu người của quốc gia này thấp hơn Việt Nam một chút, ở mức 10.306 đô la Mỹ. Trong số hơn 10 triệu người ở quốc gia này thì chỉ có khoảng 6,8 triệu người là người Jordan, trong đó 98% dân số là người Ả Rập. Còn lại 2% là người Circassian, Armenia, Quốc và các sắc tộc khác. Ngoài ra, quốc gia này có khoảng 2,2 triệu người là những người tị nạn Palestine tính tới năm 2016. Hầu hết trong số họ đều được hưởng quyền công dân Jordan dựa trên mối liên kết hành chính và pháp lý giữa bờ Tây và Jordan, ngoại trừ khoảng 140.000 người tị nạn từ Dải Gaza. Quốc gia này cũng có khoảng 1,3 triệu người là người tị nạn Syria. Chính vấn đề này đã khiến Jordan liên tục kêu gọi các quốc gia khác trong khu vực giúp đỡ và tiếp nhận người tị nạn, nhưng đa số đều không chấp nhận. Bởi vậy, Jordan đang phải đối mặt với nhiều thách thức về kinh tế và xã hội khi phải tiếp nhận số lượng người lớn như vậy. Là quốc gia Ả Rập, cho nên Jordan cũng có tới 92% dân số theo đạo Hồi, phần lớn trong số họ theo giáo phái Sunni và khoảng 6% người theo đạo Thiên Chúa. Ngoài ra, khoảng 2% dân số theo giáo phái Shia và Druze. Cuối cùng, nếu các bạn có đi tới đây để du lịch thì có thể ghé các địa điểm như Petra là một trong 7 kỳ quan của thế giới. Đây là thành phố lịch sử và là một khu vực khảo cổ học ở phía tây nam Jordan, nằm trên sườn núi Hor. Petra nổi tiếng với kiến trúc chạm khắc trên đá và hệ thống ống dẫn nước. Nó còn được gọi là thành phố hoa hồng vì màu sắc của đá được chạm khắc. Biển chết nổi tiếng với nguồn nước giàu khoáng chất. Các tín đồ chăm sóc sức khỏe tin rằng nguồn nước tại đây có đặc tính chữa bệnh cho da. Do biển có hàm lượng muối cao, cho nên nó có thể khiến cơ thể bạn dễ dàng nổi trên mặt nước. Đi đến khu vực phía nam của Jordan và bạn sẽ được chiêm ngưỡng một trong những cảnh quan ngoạn mục nhất trên toàn cầu, được gọi là thung lũng mặt trăng. Thung lũng đá sa thạch và đá granite này là một trải nghiệm của thế giới khác, với những vách đá cao chót vót, cồn cát lớn, cổng vòm xoáy và hang động, và được gắn thẻ là di sản thế giới của UNESCO vào năm 2011. Ngoài ra, bạn có thể tham quan di tích Zeras. Đây là một trong những thành phố La Mã cổ đại được bảo tồn tốt nhất trên thế giới và có những địa điểm tham quan ngoạn mục, từ những đại lộ và đền thờ, có hàng cột dọc đến một đấu trường thể thao lớn từng có sức chứa 15.000 khán giả. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong về các vấn đề địa lý của Jordan. Bạn cảm nhận như thế nào về quốc gia này? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nhé!